Đòi tiền. Bá Tánh đòi tiền. Không thấy. Bá Tánh nghèo quá. Cái chuyện tiền. Bá Tánh ở đâu? Tiền nó nằm trong. Bá Tánh ở Việt Nam hay là Bá Tánh ở Campuchia hay là Bá Tánh ở Mỹ? Bá Tánh nhiều lắm. Bây giờ tôi nói cho ông đây nè. Người này có ai có phụ huynh không? Vô Di à? Vô Di đang ở đâu? Vậy mà ông đi hỏi với tôi câu nói này. Phải không? Tại vì Huynh nói Vô Di. Vô Di đang ở đâu? Vô Di giờ. À, Vô Di và Hữu Di luôn luôn song song với nhau. Đúng vậy. À, bây giờ ông thấy Vô Di mà ông có thấy Vô Di không? phải chứ. Thì ông thấy Đức Thầy ông bây giờ ở đâu? Bà vô hỏi bà làm. Đức Thầy đang ở trong trái tim tôi. Đang ở trong não trí tôi. Ông muốn cần không? Ngày nào ông gặp tôi trên thiên, tôi gặp ông thì cho ông gặp Đức Thầy ông nói chuyện. Gặp đây luôn. Đang gặp đâu còn thiên nào nữa. Tôi sẽ cho ông gặp Đức Thầy ông nói chuyện với ông. Cho hôm nay tôi cho ông tin luôn nha. Đức Thầy ông đang đi tìm cái thiên thân về đó. Nóng đi rồi. tìm cái thiên thân mà về chưa được cái thiên thân nào chưa Quay giờ. cửa lòng. Nó tham sanh hết. Nó sanh chi chứ. Nó giờ thì thấy nhục lạc cho nó đó. Dơ hết trơn ông không có vô được. Nói cho ông nghe là ông cất về bổn đạo ông đó. Ông muốn về tổ định ông. Bây giờ tôi cho ông biết luôn á. Ông Thổi Ngọc Hầu đang cai quản cái tổ định của ông. Ai vô đó ăn nói lung tung ngày mai về thì không nổi đó. Cái miệng nói ông ra thì bịch khẩu đó. Thế nào là sạch? Sạch có nghĩa là những người tôn trọng Đức Thầy, không chỉ niệm bạn dụng tâm thì bộ độ Bá Tánh, khai mở cái tâm cho người ta, dẫn dắt ra con đường chánh đạo. Dừng. Này, mấy gọi là sạch. dừng. Nghe đã. Nghe đã này. Nè, dừng cái đã, nói dài quá ai nghe cho hết. Này, dừng cái đoạn nào đó rồi. Dừng. Không cho mắt nói rồi kêu dừng. Má là chạy được mà kêu dừng. Mắt nói mà kêu dừng chứ không. Huynh đang làm này, Huynh đang làm chủ pháp hay là pháp đang làm chủ Huynh? Xong hết. Ừ? Xong hết. Ê, Mới mở ra pháp mới chỉ ra khẩu. Cậu mới nói pháp này lợi ích cho ai? Đang làm công việc ấy bà Pháp này lợi ích cho ai? chút xíu bị dướng. Nhưng mà bây giờ nó qua điện thoại nó cũng không tiền lắm. Thôi Hàng Huynh gặp có một cái gì có đủ nhân viên chúng ta gặp nhau chia sẻ hay hơn. Tôi nói cho anh nghe, anh không đủ tư cách để ngồi với tôi đâu. Không đủ tư cách. Thế nào là đủ tư cách? Tại vì anh chưa được 3 chữ nhận nhục thì chưa được đâu. Thế nào là nhận? Dạ, là không bao giờ cái gì của mình mở bên định của người ta đâu mà học. Tức là cái gì của mình đều ở trong mình cả. Không có cái nào của tôi ở trong ông cả. Mà không có cái nào của ông trong tôi. Ông đi tìm cái của tôi tức là ông đi quên cái của ông rồi đó. Cảm ơn Huynh đã nhắc nhở. Đó là như thế này đó. Ở nay mà cho thuốc người ta không lấy thì ta mang ơn đi. đây này mày đừng chạy đó. Ông có nói sai tôi cũng đâu có bị. Ông được mấy đứa em mình nghe con cho mấy chú làm việc chút. dạng pháp quỷ tộc, Phật giáo quả, Thánh nhạc, Kinh Du, Thiên Chúa giáo đều nói về tâm. Nếu ông hiểu tới cái tâm của ông, khỏi cần đi hỏi ai nữa. Đạo nào cũng như về tâm. Dạng pháp tâm lấy tâm làm dụng, mới gọi là tam giáo hợp nhất. Dạng pháp hợp nhất như là mở tâm được mở khẩu. Ông hỏi tôi là ông mở khẩu, đúng không? Ông thấy có bao giờ mà hỏi ai không? Từng cái chuyện này gặp với Hùng thì ngày đầu tiên tôi ra đúng 1 tiết thôi. Tôi để cho 2 cái bài để trị bệnh thôi, rồi không nói gì nữa cả. Thì tại con người bây giờ ai cũng muốn chứng minh thấy, người ta vô hình vô tướng hết, làm gì có tướng mà thấy.
người ta bây giờ chấp tướng mà các chữ gì của người ta là bỏ xác hết rồi, có tướng ra đâu mà thấy. Em bà nhà em nhiều chuối à. Em còn chú gì con? Bây giờ cũng thấy á, bây giờ trên mấy ban thì vào cái chân cái trung tâm của anh ấy, tự nhiên anh không có học mà tự nhiên thấy là việc đó là cái thứ ba cái thấy là Cao. hai con mắt vào này là hai con mắt thật, Chú sứ. đi đường con lỗ, đi đủ chén ăn con lỗ giờ đừng nói chuyện đây cái chuyện lớn nào. Anh chỉ mở cái tầm ra anh sẽ đánh cả trong các Chú sứ. Chú sứ. người ta đang hiện hữu với mình mà. Sứ em mới ăn nha. Sứ mà xuống mà giờ hương Bởi vì cho nên á, tôi chẳng ở trong chùa, tôi cũng không có lên núi, mà tôi ở trong tâm. Lo cho cha mẹ, lo cho vợ con là trách nhiệm, đó là chữ hiếu và chữ đạo. Phật tìm người chứ người nào tìm Phật, Phật ở đâu mà tìm? Phật vô hình vô tướng mà, Phật đang đi theo sát chúng ta. Pháp Phật là gì? Là thầy của chúng ta đó. Học Phật để mở tâm để đối xử, đối nhân xử thế. Cho nên không có chấp tướng. Tôi trong cuộc đời tôi chưa biết lại bức tượng nào tôi lại. Phật trong tâm mình, nếu Phật sống thì lại ông Phật chết. có sao? À kẹo mà. Cứ nghĩ bây giờ đi, Mà nói tất cả con người chúng ta có mặt ở trần gian này đã ban cho mình trọn gì rồi. Vì ai có ta, công sách thành chương, cứ làm cho đủ đi. Xong rồi mình đi hành thiện bố thí, mà để quá giải nghiệp lực của mình. Hai bữa cơm để nuôi cái thân, trả gì đền ơn đáp nghĩa, cứu dân độ đời, giúp ai được giúp, hành thiện bố thí để nuôi cái tâm. Ngày ra đi bỏ cái xác lấy cái tâm mang ra. Không, nếu như mà theo đề nhận xét á, Huynh là một người rất là giỏi, nhưng mà để có một ông sư Huynh ông cũng rất là giỏi, có thể tương đồng với Huynh, đó là ông vua Thần Nông á, có thể trao đổi với Huynh được. Tôi chỉ hỏi ông Thần Nông có một câu ông trả lời không? Hả? Vua Thần Nông á, hỏi vua Thần Nông là vua Thần Nông ấn đâu? Vua Thần Nông cũng không tiếp được với Huynh luôn à. Tôi hỏi ông là vua Thần Nông, ấn ông đâu? Vua là phải có ấn chứ. Nhưng mà Điện ai ổng giới thiệu ổng là vua Thần Nông, mà ổng cũng là huynh của Đề, bởi vì ổng lớn tuổi hơn Điện. Không có rảnh, nó lớn tuổi, ông nào pháp đạo đúng, cứ theo đạo đó. Không, Điện thấy ổng nói cũng rất là chuẩn. Ổng nói rất là điềm tĩnh và ổng rất là có cái sự hoan hỉ, cười cũng vui. Đó cũng rất là chuẩn. Nè, ngày đầu tiên Thích Tự Phong tới nay vẫn là Thích Tự Phong, không sự ngại hết. Chỉ học pháp Như Lai. Đã nói học pháp của Như Lai là gì? Tự nhiên mà bổn độ, tự nhiên quá độ, mà tự nhiên vô độ. Cho nên cứu dân độ đời chỉ cứu cái ngặt mà thôi, chứ cái nghiệp và cái tội là tự họ tạo, họ trả cho mắt mới mình trả. Thì vậy cho nên tôi nói cho ông nghe, con người chúng ta tại sao con sinh ra mà tại sao gương mặt giống cha, tôi đi giống mẹ, tâm tánh chẳng giống ai cả. Vì cái xác này của cha mẹ bán, cái thần thức của mình là muốn ngàn vạn kiếp để chui ra cái cửa âm dương này, mà để trả nghiệp báo cái thân, mà chưa tiên phải trả hiếu, phải đáp nghĩa ăn chỉ quyền quân thấy phụ, quyền tiên thấy mộng. Con người có hiếu ắt đã có đạo, người có nhân, người có nghĩa ắt đã có nhân rồi. Phật đi tìm những người đó đó. Bạn hiểu tôi nói không? Con người tại sao không học? Tại sao biết hết gì? Không, cho Đề hỏi thật cao nghe Huynh, cho Đề hỏi thật cao nghe. Cho Đề hỏi không? Cứ hỏi đi. Hồi nãy giờ Huynh nói, Huynh có hiểu Huynh đang nói gì không? Có chứ. Rồi Huynh hiểu, Huynh nói lại cho Đề nghe. Huynh hiểu cái gì? Đây, bây tôi nói đây là chìa pháp để mở tâm, mở miệng ra phải độ đời, mở miệng ra được phải cứu dân, thì mới nên mở. Như Lai mới nói một câu, mở tâm không mở khẩu. Cho nên tôi mới nói một câu, tất cả những ai có bị bệnh đau gì, phiền não, khổ đau, nghiệp quả, tâm linh, bất cứ cái gì, một là tà pháp, tà đạo, hai là mà nói là hai là tà, một là tà nghiệp, hai là quan nghiệp, ba là chánh nghiệp, ngũ là quan tương báo, năm quan gia trái chủ. Đó là bệnh tâm linh. Hồi nãy giờ cơ thể, anh này, một bệnh cơ thể, bất cứ
rồi xong rồi. Bây giờ này, hồi nãy giờ á, là huynh là nghe huynh nói là để biết huynh là có người có tài đó, nhưng mà có điều huynh chữa bách bệnh đó, nhưng mà có điều cái này để có một cái bình này xin huynh chữa dùng á, để có bình ngu. Hồi nãy giờ nghe huynh nói nãy giờ không hiểu gì hết trơn đó, huynh cố gắng làm sao giúp cho đề hiểu dùng những gì huynh đang nói. Vậy tôi giải cho, giải cái bệnh của anh luôn nè, mới nói cái bệnh của anh đó. Dạ. Tại vì cái tâm của anh không có trong rỗng à, nói cái gì anh cũng không biết hết trơn. Dạ. Nói tới chữ hiếu anh cũng không biết, mà nói tới chữ đạo anh không biết, mà nói tới cái chữ nhân anh cũng không biết. Vậy anh lấy cái gì đổ đời bạn cứu người? Tới anh còn không biết anh là ai nữa, làm sao biết người ta là ai? Đúng rồi. Tôi đang nói những gì với anh? Dạ. Anh phải hỏi một câu từ chữ. Dạ. Độ là độ cái gì? Cứu là cứu cái gì? Cứu cái bình ngu của đệ. Bình ngu quá, hồi nãy chị nói hồi không hiểu thì là. Bởi vì tôi nói anh không hiểu thì anh đã nghe nói nhiều mà anh không hiểu được thì làm sao anh thấy được, mà anh không thấy được làm sao anh làm được? Đó, huynh thấy không? Có những đứa đi học á, nó lên trường cô giáo dạy, về phụ huynh nói sao mà học vào đó giờ mà không hiểu. Đứa học sinh nó nói này, do cái cô giáo á, cô triết lý sao mà con không hiểu nổi được. Nhưng cũng có một cái lớp ở bên cạnh. Tại sao có một số học sinh nó là học, nó là hiểu và nó rất là tiến bộ trong cái kiến thức mà nó đang học. Vậy thì á, huynh coi kiểm điểm lại coi những gì huynh hồi nãy giờ huynh dạy để nói anh nghe nè, để không hiểu gì chứ. Nghe là tôi đã kiểm tra cái bộ lại rồi. Dạ. Tôi kiểm tra cái phạm hạnh rồi. Dạ. Cho nên tôi nói những gì thì anh phải nên mở cái tâm ra mà thủ cái gì, mà để giữ các pháp ra về phân tích, đừng có kết luận quá sớm mà mất đi cơ hội. Pháp này trước nay Phật không để một bài pháp nào cả, cho nên pháp cho tâm sạch. Chứ bây giờ kinh pháp toàn là văn tự toàn của các thầy bây giờ ghi không. Huynh có hiểu vì sao hồi trước đến giờ Phật không có để lại bài pháp nào không? Biết chứ. Rồi xin huynh giải thích. Đức Phật nói đã bị phá đạo rồi, để cái ngôi Phật lại sẽ tránh. Ai phá? Đệ tử ông phá. Không phải, những người giả danh thầy giáo phá, chứ không phải là đệ tử ông phá. Nghe, Đức Phật đã nói một câu, trước khi nhập niết bàn, Đức Phật đã nói rồi, Như Lai gửi lời trần gian, tức là tâm ai cũng có Như Lai hết rồi. Pháp của Ngài là thầy của chúng ta, thì cứ căn cứ theo pháp. Ở đâu pháp trong tâm thì Như Lai trong tâm, chứ ở đâu mà mắc mới đi ra ngoài mà thấy. Tâm ở đâu rồi để ông Thái, để ông biết cái tâm rồi. Vậy là anh đi vô trại tâm thần ở được rồi đó. Ủa đã không có tâm nào vô tâm thần nữa là sao? Thì anh không có, anh bị hỗn loạn. Không mà không có ốc mà kể như xong rồi. hỗn loạn mà vô tâm thần nữa. Hỗn loạn là sao vô tâm thần? Tâm thần là tâm của thần đó nghe, là thần tâm thần đó. Tâm rối loạn, tâm rối loạn, tâm không kiểm soát, tâm không có nhận thức, không có cái gì. Tức là tâm trống đó chứ không? Không có nhận thức đâu, chứ là đạo nhân dụng ý đó là ý thức, đạo thánh dụng tánh đó là tánh thức, đạo Phật do dụng tâm đó là tâm thức, là tâm anh ngủ rồi. Tôi nói cho anh nghe, tôi nói như vậy thì anh nhận thức có đúng không? Đúng là huynh nhìn nhận rất là chính xác để đang ngủ. Anh nói sai, tôi nói sai anh cũng cảm ơn. Dạ. Tôi nói đúng anh cũng cảm ơn. Chị hỏi sao vậy? Tôi nói sai, sau này tôi không phải sai, sau này tôi không nói. Vì tôi không nói rằng cảm ơn anh chứ. Anh nói đúng, tôi cảm ơn anh mở được cái tâm. Cho nên cái dở học để tránh, cái giỏi học để lấy. Nhưng mà vô tình anh chỉ lấy cái tránh mà có cái dở. Vì vậy cho nên Như Lai có nói thất bại là cha mẹ của thành công. Từ cái ngu nó mới đến cái khôn. Vì vậy cho nên muốn đạt được 3 chữ giới định tuệ thì phải đạt 3 chữ nhẫn nhịn nhục. Mới có 1-2 câu không mà trả lời xong rồi thì làm sao qua nhịn và nhẫn và nhục được. Cười khăn khó quá ha. Tôi đã nói về như vậy thôi. Trong người của tôi rất là thoải mái, rất là thoải mái. Như Lai không có xem thường ai cả.
con người hơn nhau chỉ có cái tâm, chứ không hơn nhau cái gì cả. Một con người với con người có tâm, một người tâm định và một người tâm cục. Huynh, hồi nãy anh chị đề không thấy huynh khinh thường ai hết trơn á. Thật sự như vậy. Bởi vì sao? Bởi vì huynh không thấy được cái sự khinh thường của mình. Cho nên có khinh thường cũng như không. Phải không? Tôi cho xem anh là người thấp kém thôi chứ không khinh thường. Đó, đệ là người thấp kém mà. Chứ ngay cái chỗ huynh đã thấy được cái sự thấp kém của đệ. Khinh là tôi nói anh á, là anh không xứng đáng ngồi tôi. Dạ, em không thể nào xứng đáng ngồi của huynh. Thật sự nói như vậy. Anh không đáp được các pháp. Đúng rồi. Chỉ có một người nơi đây là xứng đáng ngồi với đệ. Tôi mới nói cho anh nghe vậy thôi. Đã nói học Phật và hỏi tâm linh là gì cũng không biết, mà dù gì cũng không biết mà lại nói đi. Ở cột cờ này, cột cờ đó. Đây là cái chỗ gọi là lễ của ngài Phật Vương đó. Tôi nói cho ông nghe, chỉ có cha mẹ thiên cung là trên tôi thôi, tôi không thờ ai hết trơn á, tôi không kính ai hết á. Tôi chỉ cha mẹ thiên cung là tôi thờ. Người có cái mạng này ban cho tôi. Người đẻ ra tôi, hình hài tôi, thân mạng của tôi do cha mẹ ban cho. Tôi lấy cái đạo nhân làm đầu. Ai muốn thành Phật về Tây Phương thì đi đi, nhìn tôi mình là ai. Nhảy lên đụng cái La Phong nhà còn chưa đụng rồi về Tây Phương. Tôi giải phóng cái nghiệp quả của cái kiếp nhân sinh của mình. Bao nhiêu đời, bao nhiêu kiếp tham lam với dục vọng tới nay mà đội đi tu thành Phật. Không phải như không? Phật ở đâu? Phật ở trong tâm. Phật là cha mẹ. Mà tu chưa có chứng đạo, mà chưa được đạo không đi thành đạo, làm sao chứng đạo mà thành Phật? Vậy mà cũng mong đi về Tây Phương Cực Lạc, cả đời đi tu cắm đầu lại chữ giới đăng trái, cuối cùng bao nhiêu năm, mấy chục năm, cuối cùng có mặt cái trần gian này cái nghiệp không trả, sợ phạm được không? Cuối cùng cái nghiệp có mặt cái trần gian không chịu trả, cứ lo còn là sợ phạm không? Thành ra cái đồng hai cái nghiệp báo gì trả thôi, không trả cái gì. Huynh à, chú Huynh, cho đệ nói là cao này. Khi mà huynh nói để Phật ở trong tâm nữa là huynh đã lầm rồi. Trời đúng rồi. Vậy là ông không Phật bên ngoài là tôi biết rồi. Tại vì sao? Huynh giỏi quá. Ngoài cái tâm của huynh á, Huynh nhìn kỹ vào. còn có biết bao nhiêu vị Phật này, thập phương Phật. Phật. Mở mắt nhìn kỹ vào. Nhìn kỹ vào. Bắc miền Nam chứ không phải Bắc miền Bắc. Nha, Huynh nhìn cho Thập kỹ vào. phương đều có Phật nha Huynh. Cái miền Nam tín ngưỡng rất cao. Miền Bắc không tín ngưỡng à? Miền Bắc không có tín ngưỡng. À vậy à? 100 người chỉ lấy được 10 người à. 90 người, 90 người là không có thật. Quả đám phàn qua kia ngầu chừng cái. Người ta đang cố gắng mất biển chưa? dễ gì có cái nhân duyên. Gì mà nói Phật không có trong tâm là cái gì không? Không có, Phật không có trong tâm. Ổng bài lời truyền sống như bài tấn đố, ông dạ đò ông nói vậy thôi. Để làm gì? Để mình dùng cái trí để mình cô tìm hiểu Phật ở đâu. Gì ông Phật ở ngoài chỗ nào? Đó này, tất cả thập phương đều có Phật. Nam mô thập phương Phật, Nam mô thập phương Pháp, Nam mô thập phương Tăng. Thập phương đều có Phật. Phật tánh đó, Phật lòng nữa. Không đưa cái ông Phật vô cái mỏ ông rồi. Xưa nay người ta nói là mấy chứng chứ nói đâu có chứng đâu. Đúng. Phật làm nói chứ rồi. 10 phương Phật đông, 10 phương đông, nhìn đông đâu không đếm cho không chỉ cho tôi thấy cái 10 phương không chỉ tôi nghe coi. 1 này, 2 3 4 5 6 7 8 9, đây nữa là 10. Anh nữa là 11. Rồi vậy là đếm. Vậy là đếm. Đây là anh đang ở trong máy đó ngay, trong máy cũng có Phật và ở ngoài máy cũng có Phật. Đó không? Cái này rồi, nhưng mà tôi chưa đó. Đó, tôi mới quay sơ ngay cái phạm vi này thôi. Đó. Bởi vì sao? Mình thật sự bởi vì sao? Này, bởi vì sao? Bởi vì thật sự mình chưa thấy thì mình chưa hiểu thế nào là Phật. Cho nên á, mình chưa thấy được Phật của mình nên mình không thấy được Phật người ta. Khi mình thấy được Phật của mình rồi á thì mình sẽ thấy Phật của người ta. Mọi người đều có Phật cả. Thì bởi vì tôi mới nói với anh không kiểm soát anh lại. Ai ăn nấy no đó anh nghe không? Không, anh ăn tôi no. Anh tin cái điều đó không? Vậy
là tôi ăn anh no, vì tôi làm anh nhiều. Hồi nãy gì đó anh nói ra nhưng mà tôi vẫn no này, no hơn. Nhưng mà tôi làm anh có chịu. Hả? Khó chịu, cũng khó chịu chứ. Hồi nãy giờ anh nói tôi khó chịu. Khó chịu vì sao? Tôi hỏi anh cái Khó chịu vì một người huynh trưởng lớn tuổi rồi. Nói đạo lý mà không hiểu gì cả. vậy hả? Những gì mình nói ra mình không hiểu vậy chứ. Nói theo kinh sách không à. Anh một ngày đó đi, tôi mở cờ ra để chứng minh cho mọi người thấy tay làm mắt thấy thì mới thật. Chịu không? Tay làm mắt thấy. Vậy cái gì gọi là cú độ? Quỳnh thấy cái này cái gì không? Tôi không, cái đó không, nó ngoài tay. Không đó thấy. là giật ngoài tay. Cái giật ngoài tay đó là tôi không có cần đó. Cái đó là ngoại tại, là chỉ là phương tiện. Cái gì ăn gì trong ta mới là của ta. Chỉ cái đó ngoài ta không phải của ta. Đề của Quỳnh này. Hồi nãy giờ Điện đang ngồi đây để mà Quỳnh nói chuyện, tức là đề đang là của Quỳnh đó. Không có. Không có, đó là tự do Quỳnh từ chối thôi. Đó không? Do Quỳnh từ chối. Nếu của tôi nãy giờ tôi nói ra cái gì là của tôi, tiếp thu của tôi, cho nên nãy giờ nói đi ra đây nó bay ra một gì hết rồi, nó trống rỗng à. Của tôi là ai? Tôi là cái gì? Vậy anh không biết anh nữa ai nữa, thôi rồi. Này, khi Quỳnh nói cái từ tôi á, để giải thích cái từ tôi cho Nga này. Cái từ tôi là cái từ chung, ai cũng có thể tôi nè, tôi. Đó, thấy chưa? Cho nên cái tôi này á, có trong và có ngồi, có mình và có ta, mọi người cũng là tôi cả. Cho nên á, 1.000 người cũng là cái tôi đó thôi. Tôi đang nói chuyện với anh, lúc trực tiếp là cái tôi với anh đó. Dạ. Tôi là người trần tục, tôi là thế tục, tôi không phải là cư sĩ tu sĩ. Nó nằm bên này đó đang hồi trưa sao nhưng nó mà tôi trần tục, tôi không có nhiễm tục. Tôi lìa xa thế tục. Nghe không? Dạ. Cho nên là thì ra thế tục rồi. ai sai, ai sao tôi vậy, ai bậy tôi có theo. Đừng theo ai. Bởi vì xưa nay có nghe Tự Phong này lên YouTube lần 2 không? Quỳnh Tự Phong. Tự Phong đó, đúng là cái tên đúng nghĩa luôn. Cái tên Tự Phong là tên đúng nghĩa luôn. Dạ đúng rồi. Chị hỏi sao vậy? Tại vì ta sống cho ta lo cho ta giải quyết cho ta không dư, ta không cho ai cả. Quỳnh đang ở đâu? Tôi có mặt khắp nơi. Quỳnh nói dốc. Khắp nơi, đã đó Phật 10 phương thì tôi cũng 10 phương. Thật không? Chứ vào bài thì khắp nơi, hiện giờ Quỳnh đang ở đâu? Tôi đang khắp mặt khắp nơi hết, tôi muốn phân thân chỗ nào. Không, bây giờ tôi thấy Quỳnh đang ở trong cái điện thoại này. Bây giờ tôi thấy Quỳnh đang ở trong điện thoại chứ không có ở đâu hết trơn. Tôi đang ở khắp nơi, tôi đang ở trước mặt anh, tôi ở khắp cả nơi hết đó. Quỳnh hiểu thế nào gọi là vọng tưởng không? Vọng tưởng là gì? Tôi đang nói chuyện anh và vọng tưởng khi nào tôi nói chuyện một mình mới là vọng tưởng. Tại vì Quỳnh đang nói chuyện với Điện mà Quỳnh nói Quỳnh ở khắp nơi là sao? Đó là trụ một nơi, phân thân khắp nơi. Phân thân khắp nơi. Đúng vậy. Nhất bổn tấn vận thù đó hả? Mà Quỳnh có hiểu cao nhất bổn tấn vận thù không mà không? Tôi đã nói với anh rồi. Anh chẳng biết cái gì đâu. Lời nói như anh còn bây giờ Nam anh nói chưa gạch nữa kìa. Thì vào Nam cũng nói tiếng Việt thôi chứ có gì đâu. Tiếng Việt Nam. Tiếng Việt của anh nãy giờ tôi đã nói 7 tiếng tôi bắt được có 3 tiếng. Tôi không hiểu cái ngôn ngữ. Tại vì cái ngôn ngữ của miền Nam nó khác hơn cái ngôn ngữ của miền Trung. Nói chung là hôm nay gặp Quỳnh cũng rất là vui. Một môn đá lóc, miền Nam kêu môn đá lóc, miền Trung là kêu môn đánh đạo, miền Bắc kêu môn đánh chuỗi. Thấy chưa? Quỳnh giao duyên với chữ Đề của Quỳnh. Đề. Giao duyên đi. Giao duyên đi mà. Đâu quay đâu, đâu chút mặt đâu. Hơn các cậu cũng chẳng được gì mà thua các cậu cũng chẳng mất cái gì. Này là luật đất luôn. Bất ngờ bên là vui với nhau chơi cho vui thôi. Chẳng qua tôi muốn nói chuyện với Hùng Thiện Nguyện thôi. Tại mà anh thích chụp vô nghe vậy thôi mà. Đó, chưa dễ. Quỳnh có tin không? Để có thể điều khiển được người này.
để điều khiển được huynh luôn. Bắt nhà bà là bắt. Tôi Hả? có thể xé ra là ba mạnh. Không, đệ có thể điều khiển được huynh. Huynh tin điều đó không? Không bao giờ. Nè, đệ có thể làm cho huynh buồn và đệ có thể làm cho huynh giận, đệ có thể làm cho huynh vui đó. Huynh tin không? Tại vì cái đó anh làm đôi lúc anh làm cho tôi khùng, là tại vì anh khùng, tôi mới khùng theo anh. Lúc anh ngu thì tôi phải ngu theo anh. Như là thuận vườn xuôi gió đó biết không? Mưa thuận gió hòa. Nhưng mà tôi khùng theo anh, nhưng mà thật sự tôi theo anh thôi chứ tôi đâu có khùng. Hiểu chưa? Tại vì anh muốn khùng mà tôi đâu khùng, anh chồng tôi khùng tôi đâu có khùng. Vì tâm tôi tình. Yên tâm rồi ta. Tôi nói rất là vui thôi. Những lời tôi nói ra không bao giờ chấp. Để tôi hỏi, để cho đệ hỏi cao ngay. Huynh đang cười hay huynh đang khóc? Tôi đã cười chứ. Huynh lầm rồi. Khóc là nước mắt, tai phải quẹt. Huynh cười bằng cái gì? Huynh cười bằng cái gì? Tôi cười bằng cách cười vui vẻ, gặp một người không hiểu biết. Rất may, lời nói của ta không gây phiền ai cả. Này, Huynh đang cười bằng cái miệng hay bằng cái gì? Tôi vẫn cười từ trong tâm cái mấy ra miệng. Của Nam. Cái tâm nó vui mới thanh khởi ra miệng. Huynh Miệng mới ra tiếng mới ra pháp. Huynh lầm rồi. Bữa nay cô nó nằm về bên này công nhận đẹp quá. Ở đây nó khác hơn ở miền Trung. Tôi không có ra miền Trung không. Chút hiếu con Hoàng. Cố tổn tôi là Gia Long, sát bỏ ở ngoài miền Trung. Không bao giờ ra đó thầm. Vì không bỏ khác chỗ. Tôi không ra. Đành mang tội bất hiếu. Bên ở đây không biết. Nhưng mà sao phải để thấy Huynh đang khóc? Mình đâu nói gọi. Huynh khóc mà Huynh cũng không biết luôn mà. Chứ sợ tôi không khóc mà anh nói tôi khóc tôi mới ngạc nhiên cho anh đó. Đó, thấy không? Tại vì tôi không có khóc. Này, Huynh có thể qua mặt được ai chứ không thể qua mặt được đệ được. Bởi vì sao? Huynh lái cái cười để che đi cái mà Huynh đang khóc rồi. Huynh không thể qua mặt được đệ đó. Tôi mắc mớ cái gì anh mà tôi khóc. Đó, Anh làm Huynh đang anh làm gì tôi mà tôi khóc. kể cả Huynh đang dùng từ ngữ để mà che lấp đi cái mà Huynh đang khóc. Anh Thấy chưa? Còn thua một đệ tử lẻ của tôi nữa kìa. Chứ đừng có nói tới anh so sánh với tôi. Một đệ tử lẻ của tôi thôi. Anh cũng không bao giờ có thể làm được với nó được đâu. Những việc gì nó làm ông không làm được. Ngay tôi đã có nói. Những gì tôi thấy được anh không thể thấy được. Huynh biết đệ tử lẻ của Huynh là ai không? Tôi đã nói đệ tử của tôi biết làm sao không cho lộ làm sao mà biết. Đó, giờ đệ tử lẻ của Huynh mà Huynh không biết. Nè, đệ tử lẻ của Huynh đây nè, đang ngồi trước mặt đây này. Hả? Vì sao? Huynh không nhận là chuyện của Huynh, nhưng mà tôi nhận Huynh làm sư phụ rồi đó. Nếu mà nhận là ngu lây. Hả? Sư phụ đâu có tệ dữ vậy. Sư phụ không có chuyện dạy như vậy. Tôi muốn làm đệ tử của Huynh là tôi làm à. Tôi muốn làm sư phụ của Huynh là tôi làm à. Huynh thấy không? Thiên biến văn hóa như thế. Vậy hả? Hả? Và tôi có thể thấy được Huynh đang khóc. Ôi nè, đừng có che, đừng có lấy đó đi che mắt người ta chứ không che mắt được tôi được. Đó. Tại sao tôi khóc? Tôi có thể nhìn qua ánh mắt của Huynh, nhìn tháo vào bên trong. Vậy là tại sao tôi lại khóc? Thì bởi vậy chính Huynh khóc mà Huynh không biết tại sao Huynh khóc. Bởi vì đệ là người làm chủ được Huynh. Muốn Huynh khóc là Huynh khóc, muốn Huynh cười là Huynh cười. Vậy hả? Sao? Vậy là ông hội giỏi hơn Như Lai rồi. Không, đệ chính là Như Lai. Đệ chính là Như Lai của Huynh đó. Hai người nào cũng Như Lai. Đệ chính là Như Lai của Huynh. Chứ đệ không có Như Lai. Vậy là Như Lai tức là ông bị lai rồi đó. Ông mới giờ nào có bông đâu đâu ông lai rồi. Đúng rồi, đệ mới lai Huynh. Cho nên đệ đã nói là đệ chính là Như Lai của Huynh. Đệ lai bất cứ đệ gặp người nào là đệ lai người đó à. Là Như Lai đó. Ở miền Nam đây thì không có một cái người nào để đi chung vào đây mà nói như thế này là để như bị lấy hết rồi. Đúng rồi, đệ là Đại Lai. Cho nên đệ có thể để lai vô. Hôm nay chẳng qua là tôi không hỏi cậu. Tôi nói chuyện với Hùng Thiện Nguyện thôi. Nhưng mà cậu muốn phải nghe thì tôi nói cho cậu nghe. Còn cậu muốn chấp thì cậu chấp cậu. Hùng Thiện Nguyện là ông đầu của em mà.
Đây, Ông nào quay đó? vậy hả? Ông nào của đó chứ ông nào của đệ tử lãi mà cũng không biết nữa. Đó. Đó. Ở đâu mà Chứ mà nói Như Lai hoài. Như Lai mà không biết là ông nào của đệ tử lãi của mình mà cũng không biết. Đó. tại vì tôi nói cho ông nghe, người nào người ta biết, ta miệng ta nói được, ta làm được, còn cái miệng này nói không không biết làm con mẹ gì. Đây làm được này, đây nói được làm được này, nói uống nước là uống nước này. Cái điều này là Đây là nói được làm được hết á. Bất cứ đem vô trong đây để đem cái có thể khiến cho Huynh khóc, khiến cho Huynh cười được mà Huynh nói giỡn giỡn hơn á. Đây nói được làm được ngay. vô miền Nam không có cửa đâu, không có chỗ ngồi đâu. Đây đang ngồi này. Thì đó ngồi sân rồi, chứ đâu có ngồi cái đừng cái ngồi. Miễn đang ngồi có chỗ ngồi được. Ngồi trên cả quả địa cầu này, đang ngồi trên quả địa cầu. Tầm bậy Hả? Đang ngồi trong hư không rồi. nhập vào quả địa cầu. Huynh thấy tôi đang ngồi trong hư không không? Đang lơ lửng trên hư không thấy không? Ở đâu miền Nam Lượng quả địa cầu này để ngồi lơ lửng trên hư không cho vui. đúng là cái cơn bão vào miền Trung ở đâu mà không biết nó giỡn vậy, hướng Tây Nam này nó không gì đây. Vui quay đây gặp vui rồi. Tại vì từ cái lúc Đúng mà là mấy sao cái nhà mà từ thiện ở tù hết trơn rồi, bây giờ không có ai đi ra ngoài buộc mà chạy vô thôi. Thôi mấy kết thúc clip đi, Kết thúc rồi. kết thúc đi. Sắp sao cũng là hết giờ rồi thôi Hết thì giờ. hàng Huynh Gặp ở ngoài đời đi. gặp bữa nào anh em mình gặp bữa đi. Đấy. Được hả? Tại vì Huynh Thích Tư Phong ơi, hẹn lại ngoài đời nha. Đẹp trai dữ rồi trời. Rồi lên clip luôn đó nha. Rồi thôi chào Huynh á, giờ Nam Mô Di Đà Phật. Rồi. Ông Sơn Hà Tộc.